để thấy được là ông cũng đã thấy rằng là nếu ông còn sống lại, ông cũng thấy là cái chủ nghĩa cộng sản không bao giờ hiện thực được. Vì sao? Đã trả lời từ Liên Xô rồi cho đến Trung Quốc, rồi cho đến cụ thể ở Việt Nam, tôi đã nhìn thấy thời gian đó trời đất ơi, ở miền Bắc vì thế mà họ đói họ nghèo, bất cứ một cái chế độ nào mà đi theo cái chủ nghĩa này thì dân chúng đều khổ hết, không có gặp nhiều thì cái chế độ chủ nghĩa này nhiều thì khổ nhiều, mà gặp ít thì khổ ít. Xa mìa sớm thì được ra xong rồi cái phải cải đổ lại ngay thì mới có thể dân mới đỡ khổ, chứ còn không thì sẽ khổ dài dài. Bởi vì sao? Người ta cái thiên nhiên của người ta là người ta có cái câu rằng là cha chung thì không ai khóc cả. Tôi mới hiểu, ngồi mới thấy được ra cái gì mà bây giờ mà làm theo khả năng, hưởng theo nhu cầu, nghe đến là toàn là cái bịp bợm, cái đó là cái bánh vẽ tư tưởng bở nó như thế, nhưng mà thực tế không bao giờ có như thế được. Bây giờ thưa các quý vị, bây giờ như tôi đã ở trong sách đọc sách của tôi thì tôi đã hình dung tưởng tượng ra hình dung ra để tôi đã có những ví dụ rõ ràng ở trong sách của tôi, chi tiết đầy đủ. Chứ bây giờ nói một lúc thì không thể nào được. Có nghĩa là cha chung thì cái đấy là cái thiên nhiên tự nhiên đấy, cái gì là tư hữu thì mới chú ý chăm sóc đến nó, thế mà cái chung thì không ai nói đến đâu, thì chính cái đó là xã hội sẽ hỏng hết, không bao giờ nó tồn tại được và không bao giờ nó hiện thực được. Cho nên tôi đã kết luận rằng dài tóm lại, nếu mà chi tiết được phải rất dài thì chủ nghĩa Mác không bao giờ hiện thực được ở trên cái xã hội loài người này cả. Dù là nếu mà cứ đúng theo những cái chủ nghĩa Mác như thế, họ phải đổi cải đi. Đấy, rồi Liên Xô bây giờ chính thức là cũng phải bỏ, mà rồi Trung Quốc bây giờ họ phải đổi thay, mà kể cả Việt Nam, thưa mấy các quý vị. Dạ vâng, cháu xin cảm ơn chú. Thưa quý vị đang nghe tiếng nói của một nhân vật Nguyễn Nam Phong rất là kính trọng, là ông Đặng Thúy Bình, tác giả của quyển sách Thép Đen mà chắc có lẽ là nhiều quý vị ở trong diễn đàn cũng đã biết. Đang nói chuyện từ Boston, Massachusetts. Thưa quý vị, bây giờ thì cháu xin được mời chú nghe câu hỏi của một vị nữ thính giả khác. Xin mời chị Phong Lan ạ, mời chị. Cho tôi phép một chút nhá. Cậu cũng biết là tôi nói liên tục từ nãy giờ và cả một cái tâm hồn của tôi nữa. 2 tiếng gần 2 tiếng hồ, hơn 2 tiếng đồng hồ. Mà cứ nói một cách như thế này không thấy diễn giả trong nữa thì mà tôi như một ông cụ đã 75 tuổi. Vậy thì người này là người cuối nhá, cậu Nam Phong nhá. Rồi cho tôi xin phép cho tôi nghỉ, tôi cũng đã mệt rồi nhá. Dạ vâng, dạ. Sau khi câu hỏi của chị Phong Lan thì chú cho cháu thêm một câu hỏi của chính cháu nha. Bây giờ thì xin mời chị Phong Lan ạ. Phong Lan hả? Dạ. Đây là chị Phong Lan ạ. Mời chị Phong Lan ạ. Dạ alo. Dạ thưa, cảm ơn anh Nam Phong nhé. Dạ kính chào anh Đặng Chí Bình ạ. Thưa, thật là hân hạnh được gặp anh ở trên diễn đàn thưa anh. Thưa anh, trong cái cuốn Thép Đen 4 đó thì thưa anh, em có thấy cái hình ảnh của 6 vị tướng, và trong đó có hình của cố Tổng thống Ngô Đình Diệm. Xin anh nhân cái ngày giỗ của Tổng thống Ngô Đình Diệm, xin anh cho vài cái cảm tưởng về cái ngày này thưa anh. Thưa xin được cảm ơn anh và chúc sức khỏe anh ạ. Cảm ơn Nguyễn Nam Phong rất là nhiều ạ. Kính chào quý vị trong diễn đàn. Tôi được gọi là cô vì tôi biết là cô không thể nào mà bằng tuổi tôi được. Vậy cho nên là cảm ơn cô Phong Lan nhé. Xin kính chào cô. Tôi rất hân hạnh được trả lời cô. Và một điểm tôi coi như những cái câu hỏi của cô và cái tiếng nói của cô là một cái phần thưởng của quê hương cho tôi, thưa mấy cô. Thế bây giờ thế này, hình ảnh của 6 tướng, vì thưa mấy cô thế này, theo quan điểm của tôi là bất cứ một ai, thế người nào có công với đất nước, vì đất nước thì tôi chết tôi tôn thờ, sống thì tôi kính trọng, tôi ủng hộ. Đấy, nó như thế. Vậy thì trong 6 cái vị tướng này có quý vị đã góp phần giết ông Ngô Đình Diệm, chứ mà tôi hiểu thế, có góp một cái nữa này nó khác. Nhưng mà đồ khi này hay khi khác, khi mà 70 năm mất đi thì 6 vị tướng này đã tự dám chết cho quê hương. Đấy, điều đó là một điều mà tôi xin chết thì tôi xin tôn thờ,
Cho nên ngay vào cửa nhà tôi đã để 6 viên tướng này. Trong đó trên có cụ ông Ngô Đình Diệm với lá cờ vàng 3 sọc đỏ. Đấy, thế thành rồi còn riêng với cụ cảm tưởng với cụ Ngô Đình Diệm thì thưa mấy nhiều chuyện ở trong sách đã đọc và đã thấy rồi. Nhưng có rõ ràng là cái này đã có người đã viết thêm cho tôi, có những cái người thính giả, độc giả đã viết thêm cho tôi là tôi về tôi đi trình diễn ngay một lần, tôi đói khát ăn cơm phải họ bắt tôi đi làm mà lại không có gạo, không cho lương, không có gạo, không có sổ gạo mà thì phải ăn cơm và bố mẹ tôi phải ăn cháo, như là nó khổ, nó đói khát, khổ cực, có cái gì mọc đi từ cái kìm, cái búa, cái quần, cái áo đem đi bán dần ở ngoài chợ để mà tồn tại. Thế mà tôi đã tìm mọi cách, kế hoạch của tôi để 2 lần tôi đã vào nghĩa địa Mạc Đình Chi, mò mẫm vào chỗ mộ của ông Ngô Đình Diệm và của cụ Ngô Đình Diệm với ông Ngô Đình Nhu để và quỳ xuống để xin cụ tha tội vì sao tôi là một kẻ bất tài, nhận một nhiệm vụ nhỏ bé để ra miền Bắc nhưng bây giờ đã không làm được vì kém khả năng và bất tài, không đủ khả năng để làm được cái nhiệm vụ nhỏ bé mà mình làm. Cho nên bây giờ xin cụ tha tội. Nhìn lại quê hương dân tộc ngày nay, những vùng quê, những đồng bào còn đang khổ cực, đồng bào ví dụ như nhìn những người đàn bà đem đi để cho khách ngoại quốc nó chọn, cởi trần cởi chuồng cho ngoại quốc nó chọn rồi kìa, làm mang tiếng là nàng dâu đi xuất cảng như vậy đó, thì tôi nỗi đau thương này là có phần của tôi vào đấy, cho nên tôi thấy tôi là người có tội. Thì đấy, đối với cụ Ngô Đình Diệm tôi đã nói rằng, và khi tôi trong sách tôi đã nhận định rằng với cái hiểu biết của tôi là ông Ngô Đình Diệm chết thì không còn ai có đủ khả năng mà chính ông. Sau này bây giờ lịch sử đã sáng tỏ rõ ràng rồi, là càng thấy rằng là không ai là người có thể mà chống để mà giữ lại miền Nam được sau khi Ngô Đình Diệm Mỹ đã sai lầm để mà diệt ông Ngô Đình Diệm. Đấy thưa mấy lại cô Phong Lan. Dạ vâng, thưa chú, sau đây là câu hỏi cuối cùng, xin phép diễn đàn cũng như xin phép chú cho cháu được đặt câu hỏi này của chính cháu. Thưa chú, từ khi mà chú là một người thanh niên trẻ, vượt qua bao nhiêu trở ngại, với chính lòng dũng cảm của chú để giống như là chú nói lúc nãy, làm trai cho đáng nên trai, chú đã ra ngoài miền Bắc, rồi sau đó 20 năm sau trở về lại miền Nam. Chú không còn là một người trai trẻ nữa. Trong thời gian mà chú đã bỏ rất là nhiều những người con gái mà chú lúc nãy có nói rằng là rất là yêu thích chú. Chú có thể có một mái ấm gia đình, có người vợ hiền, có người con ngoan. Nhưng mà khi mà chú trở về thì chú không còn gì nữa, là một người đàn ông đã lớn tuổi rồi. Thưa chú, có một cái niềm hối hận nào trong 20 năm chú đã đi tù không, thưa chú? Cảm ơn cậu Nam Phong đã hỏi tôi để cho tôi có điều kiện nói lên cái sức của lòng của tôi. Nói là ân hận, chỉ cần bây giờ mà tôi có lòng ân hận thôi, rất biện chứng là trong quá trình tôi đã có ân hận, mà chỉ cần có sự ân hận thì tôi không sống trở về được đâu thưa mấy cậu Nam Phong. Tôi đã chết ở trong tù và chết ở Việt Nam rồi. Chính vì không có ân hận, chỉ có một ân hận thì nó buồn, ân hận thì nó sầu héo, mà sầu héo thì phải tự gục xuống rồi đấy tật nó mới kéo ra, rồi không bò dậy, không muốn ngồi lên. Tôi luôn luôn là hoạt động hăng say cho đến bây giờ thành ông già mà sáng tôi vẫn cứ chạy một mao là thường. Bây giờ đấy cậu thấy không, bây giờ đó như thế chứ nếu bây giờ lại chỉ có gục xuống không rồi đuổi đâu cũng không muốn đuổi thì nó bắt đầu bệnh tật nó mới kéo ra, rồi cái này nó